bạn đã chọn để có mặt ở đây ngày hôm nay, chọn để mà mình trở thành con người tốt đẹp hơn, chọn trở thành cái phiên bản tốt đẹp hơn cho chính mình, cho gia đình mình. So thank you for doing that, and thank yourself. Và xin cảm ơn tất cả các bạn đã làm điều đó, và cảm ơn chính mình. Give yourself a round of applause on that. Cho chính mình chào pháo tay điều đó đi ạ. Yeah. And it's a big deal. The reason it's a big deal is because a lot of people want things in life, but they do not do the necessary things to get the things that they want. Tại sao điều này là cực kỳ quan trọng? Bởi vì có rất là nhiều người trong cuộc đời này họ muốn nhiều thứ lắm, họ muốn có được rất là nhiều thứ lắm, nhưng mà cuối cùng họ không có làm, họ không có hành động. Maybe some of you have family members or friends or colleagues that have big goals and desires, but they don't ever quite achieve them. Có lẽ là nhiều bạn ở đây có người thân nè, bạn bè nè, gia đình nè, và rất là nhiều người như vậy, họ có nhiều các cái mục tiêu, nhưng mà sao họ lại chưa thực sự đạt được? And it has nothing to do with how smart you are or how well you did in school. That has no reflection on your ability to succeed. Và cái điều đó nó cũng chả có liên quan gì đến cái mức độ thông minh của các bạn, hoặc là hồi xưa chúng ta đi học, chúng ta học giỏi giang đến mức độ nào, chúng ta nó chả có liên quan gì cả. Thank you, Peter. So let me ask you, how many of you were at a couple of the other webinars that I did? If you were at those programs, type in me in the chat box. Và bây giờ tôi muốn hỏi là bao nhiêu các bạn ở đây đã có mặt trong 2 cái buổi webinar trước đây, đã gặp gỡ tôi rồi. Các bạn nếu mà đã gặp rồi gõ me vào ô chat đi ạ. Let me see how many people. Để xem có bao nhiêu. Okay, few of you. All right. How many of you have never met me before? Type các bạn. Number 2 in the chat box. If you've never met me before, type in 2 in the chat box. Bao nhiêu các bạn ở đây chưa bao giờ gặp tôi trước đây, trong những buổi trước đây, các bạn gõ số 2 đi ạ. Gõ ngay số 2 vào ô chat. Okay. All right. Lots of 2. Okay, very good. Thank you. Thank you. So first of all, if those of you that don't know me, my name is Blair Singer. I'm best-selling author of several books on sales and team and business development. Và lời đầu tiên tôi xin được giới thiệu bản thân với tất cả các bạn mà chưa từng gặp tôi, chưa biết tôi. Tôi là tác giả của nhiều đầu sách bán chạy nhất, trong đó có các cái đề tài rất là quan trọng về bán hàng, về xây dựng đội nhóm, vân vân. And over the last 25 years, I've worked with hundreds of thousands of salespeople and entrepreneurs and people who wanted to achieve great goals. Và trong suốt 25 năm qua, tôi đã có cái kinh nghiệm làm việc với hàng trăm nghìn những nhân viên, những người bán hàng, những doanh chủ, những người xây dựng đội nhóm. And interestingly enough, over the last 8 years, I've come to Vietnam every year for about the last 7 or 8 years to work with entrepreneurs there as well. Và trong suốt khoảng 7-8 năm vừa qua thì có một cái điều rất là hay, đó là tôi đã đặt chân đến Việt Nam để làm việc với rất là nhiều các doanh chủ tại Việt Nam. But I haven't been there for 3 years, and I'm very excited that in a few weeks, I'm going to be in Vietnam live to work with some of you very directly. Nhưng mà tôi cũng lại rất là vui và hào hứng, bởi vì chỉ trong vài tuần nữa thôi tôi cũng sẽ lại một lần nữa có cơ hội đặt chân đến Việt Nam, gặp gỡ và làm việc với các bạn. How many of you would like some personal help to be able to increase your income? Bao nhiêu các bạn ở đây mong muốn được trực tiếp gặp gỡ tôi, nhờ tôi hỗ trợ để mà tăng thu nhập của mình được tay cao? All right, good. So some of you may also know that I'm very close friends with Robert Kiyosaki. He and I have been friends for over 40 years. Một số các bạn ở đây có lẽ cũng đã từng biết là tôi là bạn thân, rất thân với ông Robert Kiyosaki. Hai người chúng tôi đã là bạn bè với nhau hơn 40 năm rồi. And when we first started to be in business, we learned a couple of very important secrets. Và ngay từ cái thuở ban đầu mà chúng tôi bắt đầu kinh doanh, chúng tôi đã học được một cái bí mật nó rất là quan trọng.
that any time I've ever met somebody who is not happy with their lifestyle, they're not happy with their income, they're frustrated, it's usually because of one thing. Đó là bất kể thời điểm nào á, khi mà chúng tôi nhận thấy một người nào đó mà họ chưa có hài lòng, họ chưa có bằng lòng với cái thu nhập của họ, với cái phong cách sống, với cái cuộc sống của họ, thì tất cả nó đều chỉ quy về có mỗi một cái căn nguyên mà thôi. And that one thing is that they don't know how to sell. Và cái lý do duy nhất đó là họ không biết cách bán hàng. And I understand it, but if you learn how to sell, the whole world opens up to you and income is unlimited. Và tôi hiểu được rằng khi mà các bạn đã học được biết cách bán hàng rồi đó, thì cả một cái thế giới mới mở ra trước mắt các bạn, và các bạn có cả một cái cuộc sống với thu nhập rất là tuyệt vời. Now, in a prior program, I mentioned that sales equals income. Và trong cái chương trình trước đây tôi đã từng nói đó là bán hàng bằng với thu nhập. And you may be a very hard worker, and you may have some very good ideas, and you may have a good plan as to how to make that happen. Và các bạn hoàn toàn có thể là một người rất là chăm chỉ này, các bạn có một cái kế hoạch mà rất là tuyệt vời và các bạn sẵn sàng bắt tay vào làm. But if you don't know how to sell it, if you can't sell it, you still end up with no money. Nhưng mà nếu các bạn vẫn không biết cách bán hàng, không biết cách bán đi những cái điều đó, thì các bạn vẫn cũng sẽ không có tiền. And the thing that I've learned in Vietnam is that most of you, let me start again. I've been teaching in over 40 countries around the world for the last 20 years. Và trong vòng 25 năm qua, tôi đã làm việc với rất là nhiều người ở hơn 40 quốc gia khác nhau. And of all the countries that I've worked in and worked with entrepreneurs, the one country that produces the biggest results in the shortest period of time, once they learn what I'm about to show you, is Vietnam. Và trong tất cả quốc gia đó, những cái điều mà tôi cảm thấy vô cùng tuyệt vời mà nó nằm ở cái nội dung mà chút xíu nữa đây các bạn sẽ được học, đó là cái quốc gia mà tôi yêu thích là Việt Nam. Why? Because you work hard, you're honest, and you're willing to learn. Tại sao? Đó là bởi vì các bạn thứ nhất là rất là siêng năng chăm chỉ, thứ hai là các bạn là người trung thực, và thứ ba là các bạn sẵn sàng thành tập. Okay, so first of all, give yourselves a hand on that. Vậy thì chúng ta nên cho chính mình một tràng pháo tay vì điều đó đi ạ. And so what I want to do tonight is I want to give you some tools and give you some thoughts on how you can increase your income very quickly. Và như vậy tối ngày hôm nay tôi sẽ trao cho các bạn ngay lập tức một số công cụ, một số những cái ý tưởng để mà các bạn có thể tăng thu nhập của mình. So let me ask you something. I want you to think about this for a second. Và bây giờ tôi sẽ nhắc cho các bạn một cái điều này, chúng ta cần trầm ngâm suy nghĩ một chút. What would your life be like if income came to you easily? Các bạn thấy là cuộc đời mình sẽ như thế nào nếu như thu nhập nó đến với mình một cách rất dễ dàng? What would it be like? Think about what it would be like that anytime you have a good idea or a good product or a good service, that you could very easily convince people to buy it from you. Rõ ràng là bất kỳ khi nào mà các bạn có một cái sản phẩm hay dịch vụ gì đó tuyệt vời, tốt rồi đó, thì các bạn rất là dễ dàng thuyết phục người khác mua hàng của mình. What if your business continued to grow, 10%, 20%, 50% every month going forward? Would that be good for you? Vậy thì nếu như bây giờ các bạn thấy có những người mà mỗi tháng người ta đều có thể gia tăng thu nhập của họ, doanh thu của họ lên 15%, 20% và hơn nữa, tháng nào cũng vậy, đều đặn như vậy, thì các bạn nếu được như vậy có thích không ạ? Would your family benefit from all that? Và nếu như vậy thì tất cả gia đình các bạn có lợi ích không? Would you be happier with all of that? Và như vậy các bạn có vui hay không ạ? Okay, good. Yeah. I'm sure you would. And so that's what we're going to cover here. So I need you to do a couple things for me.
Ok, và như vậy tất cả những nội dung đó các bạn đều sẽ được học ở đây, và tôi cần các bạn thực hiện một số cái việc như thế này. So the first thing is I want you to be able to stay till the end of the webinar. Cái điều đầu tiên đó là các bạn cần phải ở lại tới cuối chương trình của webinar này. I'm going to cover a lot of material and I don't